Việt Nguyễn mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Nước tương làm tại nhà rất là đơn giản luôn. Cách thứ nhất để lấy được nước tương nguyên chất, một là mình sẽ sử dụng ống để cho nó chảy ra. Còn hai nữa thì mình sẽ lấy một cái rây nè, cho qua một cái miếng vải rồi mình cho nước tương vô, cho nó nhiễu từ từ xuống. Tuy là cái màu sắc nó không có đậm đặc như là nước tương đóng chai, nhưng nó có một cái ưu điểm là nước tương mình làm tại nhà nó sẽ rất là thơm. Nó thơm một cái hương vị tự nhiên từ đậu nành. Nếu cô chú anh chị mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn thực hiện cách làm. Đậu nành thì mình sẽ sử dụng 1 kg. Bây giờ mình sẽ cho nước vô rồi rửa sạch cái phần đậu nành này. Cái hạt nào nó bị lép nó sẽ nổi lên rồi mình sẽ vớt ra. Việt Nguyễn sẽ rút ngắn video để video nó sẽ không bị quá dài. Đậu nành mình rửa sạch rồi, bây giờ sẽ cho nước vô ngâm. Thời gian mà mình ngâm đậu nành ít nhất là 5 đến 6 tiếng. Nếu có thời gian thì anh chị mình sẽ ngâm khoảng 12 tiếng, còn không thì 6 tiếng cũng được. Cái thau đậu nành ở đây mình ngâm được 6 tiếng rồi. Bây giờ thì cái hạt đậu nành nó đã nở gấp đôi. Lúc này anh chị mình sẽ vớt đậu ra và mình sẽ rửa sạch lại với 1-2 lần nước nữa. Cho hết đậu vô nồi, tiếp đến mình sẽ đi luộc cái phần đậu này. Việt Nguyễn chỉ giữ lại những cái đoạn nào cần thiết thôi, để không có làm mất thời gian của cô chú anh chị mình xem video. Chế nước vô cho nó ngập hết cái phần đậu nành, rồi mình sẽ cho lên bếp để nấu. Cái cách làm nước tương tại nhà này nó rất là đơn giản, không có gì khó khăn á. Nếu như gia đình mình ít người á, thì mình làm khoảng chừng 2 kg, còn đông người á, thì mình làm khoảng 3 kg đậu nành. Chỉ cần khoảng 3 kg đậu nành thôi là cả năm mình sẽ không mua nước tương ở bên ngoài. Khi mà nước ở trong nồi nó sôi lên là nó sẽ có bọt rất là nhiều. Cô chú anh chị mình sẽ hớt hết cái phần bọt này ra. Mình sẽ nấu khoảng 30 phút thì đậu nành nó sẽ chín, tính từ cái lúc nước sôi. Đậu nành mình nấu được 30 phút rồi, lúc này thì nó cũng đã chín. Khi đậu nó chín á, anh chị em mình sẽ nghe một cái mùi thơm. Còn nếu như đậu nó chưa chín, nó sẽ có một cái mùi tanh. Cái đậu nành khi mà nó chưa chín á, nó sẽ có cái mùi tanh. Còn khi đậu nành mà nó chín rồi á, thì nó sẽ rất là thơm. Trong quá trình mình nấu cái nồi đậu nành mà nó có bọt á, thì anh chị mình cứ hớt hết bọt ra. Đậu nành nó chín rồi, bây giờ mình sẽ vớt nó qua một cái sửng hoặc là một cái rổ. Mình sẽ để cho cái phần đậu nành này nó thật là nguội. Còn cái nước luộc đậu ở trong nồi, anh chị mình nhớ là cũng phải giữ lại. Lát nữa mình cho thêm nước ở bên ngoài mình nấu lên. Khi mình làm cái nước tương á, nó cũng sẽ rất là nhanh lên men. Tiếp đến là mình sử dụng 2/3 chén gạo, tương đương là 150g. Gạo mình sẽ cho vào chảo để mình rang lên. Nếu như mình mua được thính ở bên ngoài á, thì anh chị mình cũng sử dụng khoảng 1 chén thôi, khỏi cần phải rang gạo. Còn Việt Nguyễn không có thính á, thì mình sẽ rang cái phần gạo này lên. Gạo khi mình rang lên nhớ là cho nó vàng, thì khi sau cái thính nó mới thơm. Việt Nguyễn thấy cái lúc này á, những cái hạt gạo nó nổ tách tách, nó nổ ra giống như cớm vậy đó, mà nó cũng đã rất là thơm rồi. Bây giờ mình sẽ tắt bếp luôn. Bây giờ mình sẽ cho gạo vào trong cái cối xay sinh tố này mình xay. Mình cho gạo vào trong cối xay sinh tố mình xay á, nó khoảng chừng 3 phút thôi. Miễn sao cô chú anh chị mình thấy á, cái gạo mà nó mịn ra như bột là được. Khi mà chưa xay á, thì gọi bằng gạo, còn khi mình xay mịn như vậy rồi á, thì gọi bằng thính. Nghĩ cái tên cũng lạ ghê chứ. Bây giờ mình sẽ lấy cái nước luộc đậu lúc đầu mình cho vô 1 ca, 2 ca. Mỗi 1 ca nước như vậy là 1 lít. Anh chị mình sẽ sử dụng là 5 lít nước cho vào cái nồi này.
nó còn thiếu bao nhiêu á thì mình sẽ lấy nước lọc mình cho vô. Miễn sao là mình sẽ đong đủ 5 lít thôi. Tiếp đến là mình sử dụng 800g muối hạt cho vô. Hoặc là cô chú anh chị mình lấy cái chén ăn cơm mình đong muối. Mình cứ đong một chén ngang là nó khoảng 200g. Mình lấy 4 chén mình cho vô. Bây giờ mình sẽ khuấy lên và nấu cho cái nồi nước này nó sôi lên. Công thức là 5 lít nước với 800g muối là công thức chuẩn. Nếu mình làm nó lạc quá đó thì cái nước tương nó sẽ dễ bị hư. Nước muối trong nồi nó sôi rồi. Lúc này anh chị mình thấy có bọt á thì mình cứ hớt hết cái phần bọt ra và mình sẽ tắt bếp để nguội. Nước muối trong nồi nó nguội rồi á, anh chị mình sẽ lấy một cái hũ keo rồi mình sẽ cho hết cái nước muối vô. Quay trở lại với cái đậu nành, lúc này nó cũng đã nguội hết rồi. Anh chị mình sẽ lấy một cái khay và cho hết cái đậu nành vô. Bước tiếp theo mình sẽ sử dụng hết cái thính gạo mà lúc đầu mình xay nhuyễn á, rắc đều lên hết trên cái phần đậu nành này. Thông thường mình làm cái nước tương á thì chỉ cần cái thính gạo thôi, nhưng mình sử dụng cái thính gạo không á thì nó sẽ rất là lâu để thành nước tương. Để làm cái nước tương cho nhanh ăn thì hôm nay Việt Nguyễn sẽ sử dụng thêm một cái gói men. Cái gói men này để chuyên làm cái nước tương. Anh chị mình có thể mua trên Shopee hoặc là Lazada. Một gói như vậy á, nó khoảng 20.000. Khi mình rắc thêm cái men này vô á, thì cái nước tương nó sẽ rất là nhanh ăn. Còn nếu như mình không sử dụng cái gói men này á, thì thời gian ủ của nó sẽ lâu hơn. 1 kg đậu nành thì mình sẽ sử dụng là một gói men. Còn nếu anh chị mình nấu 2 kg đậu á, thì mình phải sử dụng 2 gói men. Bây giờ mình sẽ trộn lên cho nó đều hết. Sau khi cái đậu nành mình đã trộn với thính gạo và men, tiếp đến là anh chị mình sẽ sử dụng một cái khăn. Cái khăn này mình sẽ phủ lên trên cái bề mặt đậu và anh chị mình sẽ ủ cái phần đậu nành này là 2 ngày. Cái khay đậu nành ở đây Việt Nguyễn ủ được 2 ngày rồi. Để bây giờ mình mở cái miếng vải ra, cô chú anh chị mình cùng xem nha. Sau 2 ngày mà mình ủ cái phần đậu nành thì lúc này cái màu đậu nành nó chuyển qua một cái màu hơi xanh. Cái màu hơi xanh như vậy tức là mình ủ đậu nó đã lên men đạt. Cô chú anh chị mình lưu ý là khi mình lên men cái đậu á, nó phải chuyển qua cái màu hơi xanh. Còn nếu như trong quá trình mình ủ cái đậu nành 2 ngày mà cái đậu nó bị đen, tức là mình ủ cái phần đậu đó không thành công, nó đã bị hư. Còn nó chuyển qua cái màu hơi xanh như vậy, tức là đậu mình đã đạt rồi. Bây giờ mình sẽ bóp nhẹ ra cho nó tơi hết. Cái nước muối 2 ngày trước Việt Nguyễn nấu xong á, cái chờ nguội, mình cho nó vô cái hũ luôn. Bây giờ mình sẽ lấy cái đậu nành đã lên men rồi, anh chị mình sẽ cho hết vào trong hũ. Làm nước tương thì ủ ngày dài tháng rộng, anh chị mình sử dụng những cái hũ thủy tinh nè, hoặc là hũ sành nha. Mình đừng có sử dụng cái hũ nhựa, không có được an toàn cho sức khỏe. Cho hết cái đậu nành vào trong hũ rồi, bây giờ mình sẽ khuấy lên, để cái đậu nó hòa quyện hết vào trong cái nước muối. Có một điều lưu ý là trong cái quá trình mình ủ đậu, khoảng 20 ngày đầu tiên á, thì cái đậu nó sẽ nổi trên bề mặt. Cứ cách khoảng 2 đến 3 ngày thì mình sẽ lấy đôi đũa nào mình khuấy một lần. Khoảng 20 ngày sau cái đậu nó chín á, nó sẽ chìm xuống dưới. Mình không khuấy á, thì ở trên bề mặt nó dễ bị mốc lắm. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại. Nếu như cái nắp nó không kín á, anh chị mình có thể lấy thêm một cái miếng ni lông rồi mình trùm ở bên trên. Cái hũ đậu nành vào thời điểm này nó đã được 4 tháng. Trong quá trình lên men thì lúc này nó đã chuyển qua một cái màu rất là đậm. Nó đã hình thành nước tương. Lúc này Việt Nguyễn thấy cái mùi nước tương nó rất là thơm, nên thôi lấy ra chia sẻ cô chú anh chị mình cùng xem luôn. Nếu như mình ủ khoảng 6 tháng á, thì cái màu nó đậm hơn và nó sẽ ngon hơn nữa.
Có hai cách để mình chắc cái nước tương ra. Thứ nhất là mình sẽ sử dụng một cái rây và một cái miếng vải. Còn cái cách thứ hai thì nó sẽ tiện hơn, là mình dùng một cái ống rồi mình hút nó ra. Để bây giờ Việt Nguyễn mở nắp ra, cô chú anh chị mình cùng xem nha. Nó quá chừng là thơm. Việt Nguyễn thấy đặt cái ống vô rồi mình hút ra như vậy nè, nó rất là tiện lợi luôn. Mình khỏi cần phải lọc. Việt Nguyễn đang chia sẻ cái cách làm nước tương truyền thống nên cái hương vị của nó rất là đặc trưng. Nó thơm từ cái phần đậu nành, cực kỳ là thơm. Bây giờ đến cái cách thứ hai, anh chị mình sẽ khuấy lên. Nhưng đa phần Việt Nguyễn thấy là khi làm nước tương hay khuấy lên rồi mình lọc nó qua bằng một cái miếng vải. Việt Nguyễn sẽ làm hai cách để lọc cái nước tương. Cô chú anh chị mình thấy cái cách nào mà thích hợp á thì mình cứ áp dụng theo thôi. Khi mình lọc cái nước đầu tiên thì mình sẽ sử dụng là nước tương. Còn cái phần xác còn lại á, tiếp tục anh chị mình cũng nấu cái nước muối mình cho vô. Thì khi sau nó sẽ ra là cái tương hột. Mình cho cái nước tương vào trong cái miếng vải mình lọc, mình cứ để tự nhiên, không có vắt nha. Nếu mình vắt á, thì cái hạt đậu nó sẽ bị nát. Khi sau mình làm cái tương hột không có được, mà nhìn nó cũng không ngon nữa. Mình giữ lại cái phần hạt cho nó nguyên thì khi sau mình làm cái tương hột nó sẽ ngon và đẹp mắt hơn. Sau khi mà cái nước tương nó chảy xuống hết rồi, nó chỉ còn lại cái xác đậu này không thôi. Tiếp tục anh chị em mình cũng nấu thêm cái nước muối mình cho vô. Nhưng cái đợt sau này thì mình sẽ nấu lạc hơn, tức là 1 lít nước mình cho vô khoảng chừng 100 gram muối. Vào cái thời điểm này Việt Nguyễn chưa làm cái tương hột, mình sẽ lấy cái phần xác này tiếp tục cho vào ủ tiếp. Nước tương được làm tại nhà theo kiểu truyền thống nó rất là thơm ngon. Lúc nào có thời gian, cô chú anh chị mình làm 1-2 hũ. Mình để dành mình dùng dần, không cần phải đi ra chợ mua nước tương. Không những là một hương vị tự nhiên mà nó lại rất an toàn cho sức khỏe nữa. Không có sợ hóa chất gì hết. Cái nước tương sau khi mình lọc rồi thì bây giờ mình sẽ cho vào chai. Anh chị mình cứ để nhiệt độ phòng ở bên ngoài mình dùng bình thường. Nước tương được làm tại nhà, hương vị truyền thống từ đậu nành thơm ngon. Mình chỉ cần chan lên cơm nóng thôi, ăn cũng ngon nữa. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách làm nước tương tại nhà đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.